Em ngồi tính chuyện uyên ương, ước ao sẽ được chung đường cùng ai. Bài thơ Thầm Ước qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Em ngồi tính chuyện uyên ương, ước ao sẽ được chung đường cùng ai. Cùng ai trong tháng năm dài, yêu thương khăng khít ngày ngày. Cho sóng gió ba đào, thuyền tình vẫn cứ lướt ào dằm khơi. Biển tình lắm kẻ chơi vơi, em ao ước được trọn đời đẹp mơ. Em ngồi em ước tình duyên, tình quân em sẽ tròn duyên sau này. Chẳng cần đẹp nhất giang trai, chỉ cần có được lắm tài giỏi. Chẳng cần phải lắm giàu sang, chỉ cần tròn trai tim vàng trao em. Tình người sẽ mãi êm đềm, em nghe như lắm ấm êm. Chẳng sai lời, như đôi chim ấy suốt đời vì nhau. Em ngồi tính chuyện mai sau, trong năm em sẽ dạt dào. Tình khi đã có tơ phương thì em sẽ quyết ngàn thương chỉ người. Trăm năm nếu đã nguyện lời, tình em sẽ chẳng đổi rời nữa đâu. Dẫu đời có phải khổ đau, yêu thương là sẽ cùng nhau qua cầu. Đợi ai tột bậc sang giàu, mà tình giang dở cũng đau cả đời.
thiên nga tình rất tuyệt vời. Em nguyện hai đứa trọn đời thủy chỉ ước một điều thôi em hỡi, không ước nhiều rồi em lại dễ quên. Bài thơ Anh Ước với sự trình bày của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Anh chỉ ước một điều thôi em hỡi, không ước nhiều rồi em lại dễ quên. Anh chỉ ước một điều này duy nhất, ta yêu nhiều và yêu mãi vững bền. Nhớ nhé em từng ngày yêu tha thiết, và vạn ngày tình mãi sẽ không phai. Dẫu cuộc đời có trăm đổi ngàn thay, ta vẫn thế tình nồng không phai nhạt. Và như thế là như có tất cả, có tình yêu ta sẽ có ấm nồng, có chung già là một đời san sẻ và chung lòng ta thỏa những cơ. Đời không khổ khi mình cùng chung lối, tình không buồn khi chung bước ta đi. Em biết rồi, tình khổ là chia ly, đời đau lắm khi yêu mà thành ghét. Thế nhé em, chỉ yêu là đủ cả, khi yêu nhiều là tất cả vì nhau. Sẽ không hờn đến độ phải xa nhau, buồn một chút là mau vui, buồn một chút là mau vui trở lại.